Chào tất cả quý vị đã trở lại với miền Tây Village Food. Và hôm nay mình xin phép được chia sẻ một cái món ăn chay rất là đơn giản, dễ làm nhưng mà hương vị rất là đậm đà và rất là ngon. Đó là món mì căng kho tiêu với cái hương vị là hơi mặn mặn, ngọt ngọt kết hợp với tiêu hơi cay cay. Cái mì căng thì nó hơi dai dai, người ta còn gọi là ruột heo đó quý vị. Cái hương vị rất là ngon và ăn rất là bắt cơm. Thì làm như thế nào? Mời tất cả quý vị cùng vào bếp làm cùng mình nhé. Thưa quý vị, trước hết mình xin được phép giới thiệu những cái nguyên liệu để làm nên cái món này. Trước tiên là quý vị chuẩn bị cho mình là 3 cây mì căng. 3 cây mì căng nha quý vị. Mì căng người ta còn gọi là ruột heo quý vị, ruột heo chay làm bằng bột mì quý vị. Kế tiếp đó là quý vị chuẩn bị cho mình là hành, tỏi và ớt. Nếu bà con nào ăn thuần chay á, thì chúng ta có thể sử dụng là hành bao rô nha. Về cái gia vị thì có nước tương nè, rồi đường nè và hạt nêm. Đó, nước tương thì bà con hãy chọn nước tương loại ngon nha. Bên cạnh đó thì để làm cái món kho tiêu thì không thể nào thiếu tiêu và một xíu dầu ăn nha bà con. Rồi bây giờ đầu tiên thì chúng ta sẽ ướp cái phần mì căng. Bà con hãy chuẩn bị cho mình là một muỗng hạt nêm chay nha bà con, hạt nêm chay từ nấm. Rồi tiếp theo là bà con cho mình một muỗng nước tương nữa. Một muỗng nước tương thì bà con rải đều lên cái phần mì căng này nha bà con. Một muỗng hơn cũng được, rải đều lên. Chúng ta ướp như vậy á, cho cái phần mì căng mình nó thấm khoảng 15 phút thôi bà con. Trong khi mà chúng ta đợi mì căng nó thấm á, thì bà con chuẩn bị cho mình cái phần nước kho. Đó là bà con chuẩn bị cho mình khoảng 4 muỗng nước tương. Nước tương thì 4-5 muỗng cũng được bà con. Bà con sử dụng cái phần nước tương này á là nước tương loại ngon thì làm nên cái nồi kho mình nó sẽ rất là chất lượng nha bà con. Thì bên cạnh đó nữa thì bà con cũng chuẩn bị cho mình là 2 muỗng đường. 2 muỗng đường nha bà con. Đó thì chúng ta sẽ quậy ra đều. Đó, cái hỗn hợp này mà nước tương ngon thì sẽ làm nên được cái nồi kho tiêu rất là ngon nha bà con. Rồi tiếp tục á, thì bà con hãy cho mình thêm nước vào nữa nha bà con. Đó, khoảng một xíu nước thôi, khoảng 2-3 muỗng nước. Đó, rồi chúng ta sẽ khuấy đều để dùng để cái hỗn hợp này nè, chúng ta một chút xíu á, chúng ta kho rất là ngon, tạo nên một cái mùi cái hương vị á, rất là thơm luôn. Đó, bây giờ bà con hãy khuấy cho nó đều lên nha, để nó tan bớt đường đi, chút mình kho nó cũng đỡ bị khét các bà con. Rồi sau khi mình chuẩn bị cái phần nước kho xong rồi thì bây giờ cái phần tỏi, ớt thì chúng ta sẽ băm ra. Nếu bà con nào mà ăn thuần chay á, thì bà con thay bằng hành bao rô nha. Mình thì mình ăn chay để thanh lọc cơ thể thôi, nên mình sẽ dùng cái phần tỏi và cái phần hành. Đó, bà con ăn thuần chay thì thay thế cái này bằng hành bao rô. Thì tất cả thì chúng ta cũng phải băm nhuyễn ra. Tỏi, ớt và hành rồi đó, chúng ta băm nhuyễn hết bà con. Băm xong rồi chúng ta còn bầm lại cho nó nhuyễn luôn. Khi mà chúng ta bầm như vậy nè, mà tỏi á bà con đập á, thì nó sẽ thơm hơn, nó hơn là chúng ta bầm gì. Chúng ta phải đập một cái rồi chúng ta hãy bầm thì nó sẽ thơm hơn khi chúng ta phi. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ bắt bếp lên, đợi chảo dầu nó nóng lên chút xíu bà con, rồi chúng ta sẽ cho dầu vào. Đó, sau khi mà dầu nó hơi sôi chút xíu thì chúng ta cho mì căng vào. Lúc này á, mình lưu ý là mình chiên cái này đó là từ lửa nhỏ nhỏ thôi bà con, vừa nhỏ thôi. Tại vì lúc này á bà con cho vô nhiều quá thì cái miếng mì căng của mình nó dễ bị cháy lắm, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nó bắn dầu rất là nhiều nha bà con. Đó, bây giờ bà con xem là mì căng của mình nó đã được rồi, vàng ươm hết trơn rồi. Giờ mình lấy ra, rồi bây giờ mình cắt ra nha bà con, để cái nồi kho của mình nó hấp dẫn hơn. Thì chúng ta cắt ra một chút xíu á, thì chúng ta kho thì nó sẽ
thấm gia vị hơn và nó sẽ ngon hơn. Bà con xem nè, nhìn y như là ruột heo thật ha, nó rất là dai. Nó mình chiên lên rồi nó hơi vàng vàng thôi à, chiên không có cho nó vàng quá, chiên hơi hơi thôi. Nó còn cái độ hơi mềm mềm và dai dai của cái sợi mì căng. Đó, chúng ta cắt hết ra, bà con nó còn coi rất là dai. Bây giờ quên, mình xin chia sẻ thêm là trước khi mình đem chiên cũng như là ướp đó, mình đã luộc cái phần mì căng này, mình sơ chế á, mình đã luộc sơ với cái nước muối rồi nghe bà con. Đó, mình luộc gì á, nó sẽ giúp cho mì căng mình nó sẽ dai hơn. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cái phần kho nha bà con. Phần kho thì cái chảo dầu mà chúng ta chiên á, chúng ta sẽ cho bớt dầu ra, chừa lại một ít xíu thôi. Rồi chúng ta để cái phần tỏi ớt hay là hành rô của mình á, chúng ta bỏ vào, chúng ta phi lên. Phi cho hơi hơi vàng vàng chút xíu là được rồi bà con. Cho nó có thơm thơm được rồi, đừng có cho nó bị cháy khét thì chúng ta ăn nó sẽ không có tốt cho sức khỏe nha bà con. Nó hơi vàng vàng là được. Đó, bây giờ được rồi, mình sẽ cho cái phần nước kho này vào. Đó là cái hỗn hợp giữa nước tương, đường và nước. Nó mới cho vào thì chảo còn nóng, nó sôi lên rất là dữ. Đó, chúng ta phải lấy cái chảo chúng ta đảo đều nè, cho nó bớt bắn dầu ra bà con. Đó, mình để thấy nó hơi sền sệt lại là được rồi. Đó, nó chuyển màu qua nó hơi nâu nâu á thì cái nồi kho mình nó mới ngon. Nó ra màu cũng rất là đẹp bà con. Cái này mình khỏi để nước màu luôn mà nó ra cái màu cũng rất là đẹp nha. Rồi bây giờ mình cho cái phần mì căng của mình vào. Cái mùi bây giờ nó cũng bốc lên rất là thơm mà con. Cái mùi nước tương á, mình thích nhất là cái mùi này nè. Nó bốc lên rất là thơm luôn, rất là hấp dẫn. Bây giờ cái chảo của mình nó rất là nóng. Chúng ta để lửa lúc này á, sau khi bỏ mì căng vào chúng ta để lửa riu riu thôi. Đó, cho cái phần mì căng của mình á, nó được thấm hết nước tương nè, đường nè. Đó, bây giờ mình để khoảng 10 phút rồi đó bà con, để lửa riu riu á thì cái phần nước tương nè, cái phần đường nè, nó đã rút vô cái mì căng của mình. Đó, nếu bà con nào mà thích có chấm á, để nước chấm á thì chúng ta để như vậy, chúng ta tắt bếp luôn là đã được rồi đó bà con. Đó, nó còn hơi quẹt quẹt tại vì mình sử dụng cái chảo chống dính á, nên không có thấy được cái quẹt quẹt đó bà con. Nếu bà con kho cái nồi kia là nó đã có nước mà chúng ta quẹt quẹt chấm rau rồi ăn rất là ngon rồi. Bây giờ á, bà con thấy nè, cái mì căng của mình á, nó lên màu rất là đẹp nè, cái màu vàng luôn. Nó cái hương vị thì là nó hơi mặn mặn nè, nó hơi ngọt ngọt nè. Đó, cái mùi thì nó đã rất là thơm. Và cái cọng mì căng của mình bây giờ á, nó cũng rất là dai, cho mình đã luộc với nước muối á, cũng như là chiên sơ qua, ở ngoài nó cũng giòn giòn nữa. Nó như vậy sau khi xong thì chúng ta sẽ cho cái phần hành lên nè. Cho một xíu hành lên cho nên dòm nó thơm hơn á bà con. Kho mà chúng ta phải cho một xíu hành lên. Đó, bà con thích mà ăn hành nhiều á thì chúng ta cho nhiều, còn không thích thì cho ít thôi. Nhưng mà thiếu thì không được, cho nó thơm nha bà con. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho vài cái lát ớt lên cho nó cay cay rồi có hương vị rồi. Đó, mấy ngày mà mưa lạnh lạnh á, ăn cái món này cũng ngon nữa. Rồi còn một cái thành phần quan trọng nữa bà con, đó là tiêu. Kho tiêu á, thì bà con phải để tiêu nhiều nha, ăn nó mới ngon. Nó thơm lắm luôn, vừa có ớt nè, vừa có tiêu nè, rất là cay ha. Ăn trong mấy bữa mưa mưa đó, vừa ăn với cơm nóng nữa là rất là bắt nha bà con. Cái này á mà mình lấy miếng rau ha, mình chấm vô ha, kẹp miếng rau sống ha, ăn với cơm nóng là rất là bắt luôn. Trong những ngày mà mưa bão rồi ha bà con, rất là ngon. Đây là một cái món ăn rất là dễ làm luôn. Mình chỉ cần có mấy cọng mì căng với mới hành rồi ớt tiêu thôi là đã có một cái món ăn chay ngon và rất là đơn giản dễ làm. Thì chúc bà con làm cái món mì căng thành công và ngon miệng.
bên bữa cơm của gia đình. Xin kính chào và tạm biệt. Nếu thích hãy ấn đăng ký, like, share cho nhiều người xem hơn.